Năm 1975, Quân đội Nhân dân Việt Nam giống như một cơn sóng thần khổng lồ, cuốn phăng mọi trở ngại và đánh bại siêu cường số 1 thế giới. Khi ấy, hơn 2 triệu binh sĩ hừng hực khí thế, những vị tướng dày dạn chiến trận chỉ huy như những bậc kỳ tài cờ vây. Thế nhưng hôm nay, sau gần nửa thế kỷ, đội quân ấy đã khác xưa. Quân số chỉ còn chưa bằng 1/4, phần lớn chiến sĩ sinh ra trong thời bình, chưa từng trải qua khói lửa. Nhưng bù lại, Việt Nam đang nắm trong tay những lưỡi dao thép được mài sắc bằng công nghệ hiện đại, tiêm kích Su-30 vươn xa hàng ngàn km, tàu ngầm Kilo 636 có thể tung đòn tấn công bất ngờ, hay hệ thống phòng không S-300 sẵn sàng chặn đứng mọi kẻ thù. Vậy, một cơn sóng thần số đông mạnh hơn, hay một mũi dao sắc bén sẽ đáng sợ hơn? Sau đại thắng mùa xuân năm 1975, đất nước Việt Nam bước sang một kỷ nguyên mới. Quân đội Nhân dân Việt Nam không còn phải ngày đêm đối mặt với những trận bom rơi đạn nổ từ không lực Hoa Kỳ, nhưng vẫn duy trì tinh thần sẵn sàng chiến đấu. Trong đó, lực lượng không quân và phòng không vẫn là bức tường thép bảo vệ bầu trời Tổ quốc. Ở giai đoạn 1975 đến đầu thập niên 1980, hình ảnh quen thuộc nhất trên các sân bay quân sự chính là những chiếc MiG-17, MiG-19 và đặc biệt là MiG-21. Đây từng là biểu tượng chiến thắng khi hạ gục những pháo đài bay B-52 khổng lồ, khiến cả thế giới kinh ngạc. Người ta gọi MiG-21 là én bạc bởi thân hình nhỏ gọn, tốc độ nhanh, khả năng luồn lách linh hoạt như một chú chim én lướt trên bầu trời. Nhưng thực tế, những cánh én bạc này có giới hạn rất lớn, tầm hoạt động chỉ khoảng 660 km. Điều đó đồng nghĩa với việc chúng chỉ có thể bảo vệ vùng trời Hà Nội và một số tỉnh lân cận. Các phi công huyền thoại như Phạm Tuân hay Nguyễn Văn Bảy, dù bản lĩnh và tài năng, cũng không thể bay xa hơn để ngăn chặn những tàu chiến hay máy bay nước ngoài ở vùng biển xa. Song song với MiG, Việt Nam còn tận dụng một số chiến lợi phẩm quý giá từ quân đội Sài Gòn. Những chiếc A-37, F-5 hay vận tải cờ C-130 được sửa chữa cải biến để dùng vào các nhiệm vụ đánh bom chiến thuật, chở quân, vận chuyển hàng hóa, thậm chí yểm trợ cho lục quân trên chiến trường Campuchia. Hình ảnh một chiếc F-5 mang bom lao xuống mục tiêu khiến đối phương phải e dè, như một minh chứng rằng Việt Nam có thể tận dụng mọi phương tiện để tạo ra sức mạnh. Nhưng tuổi thọ của những chiến lợi phẩm này không dài. Bởi thiếu phụ tùng thay thế, nhiều chiếc dần bị bỏ lại trong kho, nhường chỗ cho những cường kích Su-22 do Liên Xô viện trợ từ cuối thập niên 1980. Su-22 khi đó như một con diều hâu mới, có thể mang vũ khí nhiều hơn, đánh chính xác hơn và duy trì hoạt động lâu dài. Bước sang thế kỷ 21, khoảng cách giữa quá khứ và hiện tại trở nên quá rõ ràng. Nếu như MiG-21 chỉ như một vận động viên marathon bị giới hạn đường chạy, thì Su-27 và Su-30 ngày nay giống như những chiếc xe đua F1, vừa có tốc độ, vừa có sức bền, lại mang theo cả kho vũ khí khổng lồ. Với bán kính chiến đấu tới 3.000 km, những chiến đấu cơ hạng nặng này có thể vươn ra khắp Biển Đông, thậm chí tiến hành nhiệm vụ tấn công hoặc chặn đánh ở khu vực xa lãnh thổ. Nếu như trước đây, bầu trời Tổ quốc chỉ được che chở ở phạm vi hẹp, thì nay, những đôi cánh Su-30 đã biến toàn bộ vùng trời rộng lớn thành sân nhà của không quân Việt Nam. Sự khác biệt càng trở nên rõ ràng khi nhìn vào hỏa lực. Các phi công MiG-21 ngày trước chủ yếu dựa vào pháo 23mm và tên lửa tầm ngắn, phải áp sát đối phương ở khoảng cách chỉ hơn 2 km. Đó chẳng khác nào một cuộc đấu giao liều mạng, nơi chỉ cần một sai sót nhỏ là phải trả giá bằng sinh mạng. Ngược lại, phi công Su-30 ngày nay có thể khai hỏa tên lửa không đối không từ khoảng cách 120 km, tức là gấp 60 lần so với thế hệ trước. Giống như việc từ một kiếm sĩ phải áp sát để tung nhát chém, nay đã có thể dùng cung tên bắn trúng mục tiêu từ xa, vừa an toàn vừa hiệu quả. Không chỉ mạnh ở không chiến, Su-30 còn mang theo nhiều loại vũ khí tấn công mặt đất và mặt biển. Tên lửa KH-31, KH-35 cho phép hạ gục chiến hạm, KH-28 có thể phá hủy radar phòng không đối phương, bom dẫn đường chính xác giúp tiêu diệt mục tiêu trên đất liền. Một phi đội Su-30 cất cánh đồng nghĩa với việc mang theo cả một kho vũ khí di động, có thể thay đổi cục diện trận đánh chỉ trong vài phút. Nếu MiG-21 là thanh gươm sáng chói thời chống Mỹ, thì Su-30 là cây giáo đa năng, vừa đâm, vừa chém, vừa có thể ném xa trúng đích. Nhưng sự thay đổi không chỉ diễn ra trên bầu trời. Dưới mặt đất, lực lượng phòng không cũng bước sang một trang mới. Trong ký ức của thế giới, trận Điện Biên Phủ trên không năm 1972 đã biến hệ thống tên lửa S-75 thành huyền thoại khi bắn hạ nhiều B-52. Nhưng đó là quá khứ. Ngày nay, những dàn S-75 đã được thay thế bằng thế hệ mới hiện đại hơn nhiều. Việt Nam hiện có S-125VT do Viettel nâng cấp, các tổ hợp S-300 tầm xa, và đặc biệt là những hệ thống mua từ nước ngoài như Spider của Israel hay BUKM-2E, BUKM-3 từ Nga. Các hệ thống này không chỉ phát hiện mục tiêu nhanh hơn,
Chính xác hơn, mà còn có thể bắn hạ máy bay hiện đại, thậm chí cả tên lửa hành trình trong một số tình huống. Nếu như trước kia, pháo phòng không bắn mưa đạn để chặn máy bay, giống như người nông dân tung lưới mong bắt được cá, thì nay, mỗi quả tên lửa phòng không là một mũi tên có mắt, tự tìm đến mục tiêu và tiêu diệt nó. Sự khác biệt này giống như so sánh việc bắn súng trường ngắm bằng mắt thường với việc dùng kính ngắm hồng ngoại hiện đại. Độ chính xác vượt trội khiến mọi kẻ thù phải cân nhắc kỹ trước khi manh động. Cũng không thể bỏ qua hệ thống radar. Nếu năm 1975, việc phát hiện máy bay địch chủ yếu dựa vào quan sát trực tiếp và radar thô sơ, thì nay Việt Nam đã xây dựng mạng lưới radar hiện đại nhiều lớp. Chúng hoạt động như những đôi mắt thần bao phủ bầu trời, phát hiện mọi chuyển động từ xa hàng trăm km. Nhờ đó, tên lửa phòng không và tiêm kích Su-30 có thể phối hợp nhịp nhàng, tạo thành một chiếc lưới thép khổng lồ, sẵn sàng khép kín bất cứ mục tiêu nào. Sự khác biệt giữa hai thời kỳ, nếu mô tả bằng hình ảnh, thì năm 1975 Việt Nam giống như một võ sĩ quả cảm, lao vào giáp lá cà với đối thủ, chấp nhận gian nguy để giành chiến thắng. Còn ngày nay, Việt Nam giống như một tay thiện xạ ẩn mình trong rừng sâu, có thể hạ gục kẻ thù từ xa bằng một phát bắn duy nhất, vừa bất ngờ vừa chính xác. Đây cũng chính là minh chứng rõ rệt cho sự thay đổi trong tư duy quân sự. Trước kia, ưu thế nằm ở con người, ý chí, bản lĩnh và tinh thần con người còn trận địa. Giờ đây, ưu thế nằm ở sự tinh gọn, khả năng hiện đại hóa và phối hợp công nghệ. Không quân và phòng không Việt Nam không còn chạy theo số lượng, mà chú trọng vào chất lượng và hiệu quả. Nhìn từ góc độ này, có thể nói sự tiến bộ là không thể phủ nhận. Nếu như năm 1975, để bảo vệ bầu trời Hà Nội, hàng nghìn người phải trực chiến suốt ngày đêm, thì nay chỉ cần vài tổ hợp radar và tên lửa hiện đại là có thể giám sát cả vùng trời rộng lớn. Nếu như trước kia, phi công phải chấp nhận nguy hiểm, lao vào cận chiến với kẻ thù, thì nay họ có thể ra đòn từ xa, an toàn hơn mà vẫn hiệu quả hơn. Tất nhiên, mỗi thời kỳ có một đặc thù riêng. MiG-21 và S-75 là biểu tượng của một thế hệ anh hùng, còn Su-30 và S-300 là hình ảnh của một thế hệ hiện đại hóa. Một bên mạnh nhờ lòng quả cảm và sự đông đảo, một bên mạnh nhờ công nghệ và tính chính xác. Nhưng có một điểm chung không thay đổi, cả hai đều thể hiện quyết tâm bảo vệ bầu trời, bảo vệ Tổ quốc trong mọi tình huống. Nếu như không quân và phòng không là bức tường thép trên bầu trời, thì hải quân chính là thanh gươm bảo vệ chủ quyền biển đảo. So sánh giữa hai thời kỳ 1975 đến 1980 và hiện tại, đây có lẽ là quân chủng có sự thay đổi ngoạn mục nhất. Sau năm 1975, Việt Nam tiếp quản toàn bộ trang bị còn sót lại của chính quyền Sài Gòn. Thế nhưng, trong khi không quân thu được nhiều máy bay giá trị, thì hải quân lại gần như tay trắng. Bởi trước khi thất thủ, quân đội Sài Gòn đã sử dụng phần lớn tàu lớn để di tản ra nước ngoài. Điều đó khiến Hải quân Việt Nam thời kỳ đầu chỉ có thể trông cậy vào một số ít tàu tên lửa Coma 61 tấn và Osa 189 tấn do Liên Xô viện trợ. Đây là những con tàu nhỏ, được thiết kế để hoạt động gần bờ, giống như những chiếc xuồng cao tốc gắn pháo, nhanh nhẹn, bất ngờ nhưng chỉ phù hợp cho tác chiến ven biển. Không có tàu chiến cỡ lớn, lại thiếu hẳn lực lượng không quân Hải quân Việt Nam khi ấy giống như một võ sĩ chỉ có dao găm, có thể đâm chém ở cự ly gần nhưng hoàn toàn bất lực khi đối thủ tấn công từ xa. Điều đó khiến việc bảo vệ vùng biển đảo rộng lớn trở nên khó khăn. Thực tế, đầu thập niên 1980, Việt Nam gặp rất nhiều thách thức trong việc giữ gìn chủ quyền trước những hành động lấn chiếm của các nước láng giềng. Thế nhưng bước sang thế kỷ mới, diện mạo hải quân đã thay đổi gần như hoàn toàn. Từ một lực lượng chỉ có vài con tàu nhỏ, ngày nay Việt Nam đã sở hữu đội hình tàu ngầm hiện đại bậc nhất khu vực. 6 chiếc Kilo 636 do Nga cung cấp chính là minh chứng rõ rệt nhất. Người Nga gọi nó là hố đen đại dương bởi khả năng ẩn mình gần như tuyệt đối. Khi hoạt động dưới nước, độ ồn của Kilo thấp đến mức radar đối phương khó phát hiện. Nó có thể tiếp cận mục tiêu một cách lặng lẽ rồi bất ngờ tung đòn tấn công bằng tên lửa hành trình Club 3M14E. Nếu ví Hải quân Việt Nam năm 1975 là một người lính gác bờ đê, chỉ có thể chống chọi với sóng gió ngay trước mặt, thì ngày nay Hải quân giống như một tay thiện xạ nằm sâu trong bóng tối, có thể tung mũi tên chí mạng từ khoảng cách hàng trăm km. Một quả tên lửa Club phóng đi từ tàu ngầm có thể lao đi với tốc độ gấp 2,5 lần âm thanh, xuyên qua phòng tuyến đối phương và đánh trúng mục tiêu từ khoảng cách tối đa 220 km. Với tốc độ ấy, các hệ thống phòng thủ của nhiều quốc gia ASEAN gần như bất lực. Điều đáng nói, Việt Nam là lực lượng duy nhất trong khu vực Đông Nam Á có khả năng tấn công mặt đất bằng tàu ngầm. Các lớp tàu ngầm Nagapasa của Indonesia hay Scorpèn của Singapore đều hiện đại, nhưng không có tính năng này. Điều đó khiến Việt Nam sở hữu một con át chủ bài độc nhất, có thể răn đe và tạo lợi thế chiến lược vượt trội. Không chỉ dừng ở tàu ngầm,
Lực lượng tàu mặt nước của Việt Nam cũng phát triển mạnh mẽ. 8 tàu hộ vệ tên lửa Monia 488 tấn, 4 khinh hạm Gepard 1.500 tấn là những chiến binh thép mới, đủ sức vươn xa, kiểm soát vùng biển rộng lớn. Nếu ví Coma và Osa trước kia là những chú ngựa con chỉ chạy loanh quanh trong làng, thì Gepard và Monia ngày nay giống như những chiến mã hùng dũng có thể phi thẳng ra chiến trường rộng lớn. Các khinh hạm Gepard đặc biệt ấn tượng khi được trang bị tên lửa chống hạm KH-35 Uran, hệ thống phòng không tầm ngắn và radar hiện đại. Chúng không chỉ có khả năng phòng thủ, mà còn có thể tổ chức tấn công phối hợp cùng tàu ngầm, tạo thành mũi giáp công kép dưới mặt biển và trên mặt nước. Hình dung đơn giản, nếu trước kia Hải quân chỉ có thể đưa ra một cú đấm yếu ớt, thì nay họ có thể tung ra một loạt đòn liên hoàn, khiến đối thủ khó lòng đỡ nổi. Không quân Hải quân cũng được củng cố rõ rệt. Nếu giai đoạn 1975 đến 1980 Hải quân hoàn toàn không có trực thăng hay máy bay riêng, thì nay các đơn vị đã sở hữu K-28, K-32 do Nga sản xuất, trực thăng S-365 từ Pháp và thủy phi cơ DHC-6 từ Canada. Những cánh quạt này đóng vai trò quan trọng trong việc trinh sát, săn ngầm, cứu hộ và hỗ trợ tác chiến trên biển. Một chiếc trực thăng K-28 thả phao sonar xuống nước để dò tìm tàu ngầm đối phương có giá trị chẳng khác nào một đôi tai thần lắng nghe những âm thanh dưới lòng đại dương. Sự tiến bộ của Hải quân Việt Nam còn thể hiện ở chiến lược phòng thủ nhiều lớp. Thay vì chỉ lo giữ vùng nội thủy, nay họ có khả năng kiểm soát vùng đặc quyền kinh tế rộng lớn. Một đội hình tàu ngầm Kilo phối hợp cùng khinh hạm Gepard và trực thăng chống ngầm có thể bảo vệ tuyến đường biển chiến lược, đồng thời tạo thế răn đe mạnh mẽ. Nếu ví lực lượng năm 1975 như một ngôi nhà chỉ có cửa chính, thì Hải quân ngày nay giống như một pháo đài kiên cố với nhiều tầng tường thành, có lính gác, có tháp canh, có bẫy ngầm, khiến bất kỳ kẻ thù nào cũng phải e ngại. Điều quan trọng, sự phát triển này không chỉ đơn thuần mang tính quân sự, mà còn là biểu tượng cho vị thế quốc gia. Một quốc gia có hải quân mạnh là quốc gia có tiếng nói trên bàn cờ quốc tế. Và Việt Nam đã bước đầu xây dựng được lực lượng hải quân đủ sức bảo vệ lợi ích ở Biển Đông, nơi được ví như mạch máu sống còn về kinh tế và an ninh. Khi nhìn lại chặng đường đã qua, sự khác biệt là quá lớn. Năm 1975, Hải quân Việt Nam như một người lính tay không ra trận, chỉ có vài món vũ khí thô sơ. Còn ngày nay, Hải quân đã khoác lên mình bộ áo giáp thép, cầm trong tay những vũ khí tinh vi, đủ sức ngăn chặn và tấn công. Một bên yếu ớt, phòng thủ thụ động, một bên mạnh mẽ, chủ động tiến công. Chính sự thay đổi này khiến nhiều cựu binh khi trở lại thăm đơn vị không khỏi choáng ngợp. Họ từng quen với cảnh con tàu nhỏ chòng chành trên sóng, phải bám trụ bằng tất cả nghị lực. Nay, những con tàu ngầm khổng lồ, những khinh hạm hiện đại, những dàn tên lửa tầm xa đã biến giấc mơ thuở nào thành hiện thực. Tóm lại, Hải quân Việt Nam từ sau 1975 đến nay đã đi một hành trình dài, từ chỗ chỉ biết phòng thủ ven bờ trở thành lực lượng có khả năng kiểm soát, răn đe và tấn công xa bờ. Nếu ví quốc phòng Việt Nam như một cơ thể, thì Hải quân chính là đôi chân đã lớn mạnh, đủ sức bước dài ra biển lớn. Trong bất kỳ quân đội nào, lục quân luôn là lực lượng đông đảo và giữ vai trò xương sống. Với Việt Nam, sau năm 1975, quy mô của lục quân thực sự khổng lồ. Khi ấy, quân số chính quy của Quân đội Nhân dân Việt Nam lên tới khoảng 2 triệu binh sĩ, đứng thứ tư thế giới, chỉ sau Liên Xô, Hoa Kỳ và Trung Quốc. Con số ấy giống như một biển người trải dài khắp các mặt trận, tạo thành bức tường nhân lực khổng lồ bảo vệ biên giới và làm nhiệm vụ quốc tế. Sở dĩ Việt Nam phải duy trì quân số khổng lồ như vậy là bởi đất nước lúc đó đứng trước hai mối đe dọa song song. Ở phía Bắc, nguy cơ Trung Quốc xâm lược luôn thường trực. Ở phía Tây Nam, quân Khmer Đỏ vẫn còn ẩn náu, thường xuyên quấy phá. Chính vì thế, Việt Nam phải giữ một đội quân khổng lồ để vừa bảo vệ Tổ quốc, vừa giúp Campuchia chống lại nạn diệt chủng. Trang bị của lục quân thời kỳ 1975 đến 1980 cũng rất đáng chú ý. Ngoài những chiến lợi phẩm thu được từ quân đội Sài Gòn như hơn 200 xe tăng hạng nhẹ M41 Walker Bulldog, khoảng 200 xe thiết giáp M113 và hơn 1.000 khẩu pháo các cỡ 105mm, 155mm, lục quân còn được Liên Xô và Trung Quốc viện trợ hàng loạt xe tăng T-54, T-59 PT-76, T-60 cùng các dòng xe bọc thép BTR. Có thể nói, chiến trường khi ấy giống như một kho vũ khí pha trộn đủ loại, vừa của Mỹ, vừa của Liên Xô, vừa của Trung Quốc. Điều này tạo ra lợi thế về số lượng, nhưng đồng thời cũng đặt ra thách thức lớn về hậu cần và bảo dưỡng. Tuy nhiên, điều làm nên sức mạnh lớn nhất của lục quân giai đoạn đó không chỉ là xe tăng hay pháo binh, mà chính là con người. Đó là những binh sĩ vừa bước ra từ các chiến dịch ác liệt chống Mỹ, những con người đã trải qua mưa bom bão đạn, hiểu thế nào là hy sinh, thế nào là chiến đấu đến cùng. Họ giống như những thanh thép đã được tôi luyện trong lò lửa chiến tranh, vừa cứng cáp, vừa dẻo dai,
vừa sẵn sàng chịu đựng để hoàn thành nhiệm vụ. Điển hình là trong chiến tranh biên giới phía Bắc năm 1979, các sư đoàn chủ lực của Việt Nam, dù quân số ít hơn, vẫn có thể cầm chân và đánh ngang sức với nhiều đơn vị tinh nhuệ của đối phương. Trận đánh ở Lạng Sơn là một minh chứng. Những người lính thuộc sư đoàn 316 đã chiến đấu kiên cường, khiến đối phương phải khốn đốn và để lại nỗi cay cú cho đến tận ngày này. Điều đó không chỉ đến từ vũ khí, mà còn đến từ tinh thần và kinh nghiệm thực chiến. Một đội quân chưa từng nếm trải chiến tranh khó có thể làm được điều tương tự. Nếu nhìn sang hiện tại, bức tranh đã thay đổi rất nhiều. Ngày nay, lục quân Việt Nam chỉ còn khoảng 450.000 quân chính quy, chưa bằng 1/4 so với thời kỳ 1975 đến 1980. Sự thay đổi này không phải vì suy yếu, mà là kết quả của một chiến lược mới, xây dựng lực lượng tinh gọn, chính quy, hiện đại, thay vì chạy theo số lượng. Giống như một võ sĩ không còn mang trên mình bộ áo giáp nặng nề và cồng kềnh, mà chuyển sang mặc bộ giáp nhẹ, nhanh nhẹn, có thể ra đòn chính xác hơn. Trang bị của lục quân cũng được hiện đại hóa. Bên cạnh những xe tăng T-54, BTR cũ vẫn còn phục vụ, Việt Nam đã đưa vào biên chế 64 chiếc T-90, loại xe tăng chiến đấu chủ lực hiện đại đang được sử dụng rộng rãi trong quân đội Nga. T-90 có giáp phản ứng nổ pháo nòng trơn 125mm và hệ thống điều khiển hỏa lực hiện đại, giúp tăng khả năng sống sót và sức mạnh tấn công vượt trội. Nếu so với T-54 hay M41 Walker Bulldog thời 1975, thì T-90 giống như một chiếc xe tăng từ thế giới khác, mạnh hơn, bền bỉ hơn và thông minh hơn. Ngoài ra, lục quân cũng bắt đầu tự sản xuất các loại xe thiết giáp mới dựa trên thiết kế BMP-1 của Liên Xô. Những chiếc xe này không chỉ là phương tiện chở quân, mà còn có thể mang theo vũ khí hạng nặng, giúp tăng khả năng cơ động. Cùng với đó, Việt Nam cũng đã sở hữu hệ thống tên lửa đạn đạo chiến thuật có tầm bắn từ 500 đến 700 km, một con số đủ để tạo nên lợi thế răn đe trong khu vực. Thực tế, trong khối ASEAN, Việt Nam hiện là quốc gia duy nhất có loại vũ khí này, điều đó càng cho thấy sự hiện đại hóa đã mang lại những bước tiến quan trọng. Tuy nhiên, nếu đặt lên bàn cân, vẫn có những điểm khiến lục quân hiện tại khó sánh bằng thế hệ trước. Điểm yếu lớn nhất chính là kinh nghiệm thực chiến. Những người lính ngày nay phần lớn sinh ra và lớn lên trong thời bình. Họ được huấn luyện kỹ càng, có kỷ luật, có vũ khí hiện đại, nhưng lại thiếu đi trải nghiệm sinh tử ngoài chiến trường. Nếu vì thế hệ 1975 như những thợ rèn dày dạn, quen với lửa đỏ và búa tạ, thì thế hệ hiện nay giống như những kỹ sư trẻ, giỏi lý thuyết, am hiểu công nghệ, nhưng chưa từng thực sự bước vào xưởng lửa. Không chỉ binh sĩ, mà cả những nhà chỉ huy cũng khác biệt. Vào giai đoạn 1975 đến 1980, Việt Nam vẫn còn những danh tướng huyền thoại như Võ Nguyên Giáp, Lê Trọng Tấn, Nguyễn Hữu An, Lê Đức Anh, Trần Văn Trà. Họ đều là những người đã chỉ huy nhiều chiến dịch lớn, đối đầu với những kẻ thù mạnh nhất thế giới. Tài năng quân sự của họ không chỉ là lý thuyết, mà đã được chứng minh trong hàng chục trận đánh thực tế. Chính chiến tranh đã tạo ra họ, giống như câu nói thời thế tạo anh hùng. Ngày nay, các tướng lĩnh hiện tại giỏi về tổ chức, có tầm nhìn chiến lược, nhưng khó có thể so sánh về kinh nghiệm chiến trường với lớp cha anh đi trước. Một sự khác biệt nữa nằm ở yếu tố xã hội và kinh tế. Sau năm 1975, dù đất nước còn nghèo khó, nhưng với sự hỗ trợ của Liên Xô và các nước xã hội chủ nghĩa, Việt Nam có thể duy trì một lực lượng thường trực khổng lồ. Liên Xô không chỉ viện trợ vũ khí, mà còn gửi chuyên gia, hỗ trợ huấn luyện. Nhưng sau khi Liên Xô tan rã, Việt Nam buộc phải thay đổi. Không thể mãi dựa vào người khác, đất nước phải tự lực, vừa phát triển kinh tế vừa xây dựng quốc phòng. Chính vì thế, lục quân ngày nay ít đông đảo hơn, nhưng lại chú trọng vào tính cơ động, chính quy và phù hợp với điều kiện thực tế hơn. Tóm lại, lục quân Việt Nam hiện nay đã đi theo hướng khác so với quá khứ. Nếu giai đoạn 1975 đến 1980 là một đại quân hùng hậu, đông đảo như biển người, giàu kinh nghiệm thực chiến nhưng trang bị chưa thật sự đồng bộ, thì hiện nay là một đội quân tinh gọn, ít hơn về số lượng nhưng có công nghệ và kỹ thuật hiện đại hơn. Một bên là sức mạnh của số đông và tinh thần thép, một bên là sự chính xác và khoa học. Mỗi thời kỳ đều có ưu và nhược điểm, nhưng điều không thay đổi là quyết tâm bảo vệ đất nước bằng mọi giá. Gần nửa thế kỷ đã trôi qua kể từ ngày đất nước thống nhất, Quân đội Nhân dân Việt Nam đã trải qua một hành trình đầy biến đổi. Nếu nhìn lại giai đoạn 1975 đến 1980, chúng ta thấy một đội quân khổng lồ với hơn 2 triệu binh sĩ, trang bị vừa chiến lợi phẩm, vừa vũ khí Liên Xô và Trung Quốc viện trợ. Họ đông đảo như một biển người, từng bước chân đều in dấu máu và mồ hôi trên những chiến trường khốc liệt. Thế hệ lính và tướng lĩnh khi đó như những thanh thép đã được rèn giũa qua ngọn lửa chiến tranh, sẵn sàng đối mặt với bất kỳ kẻ thù nào. Ngày nay, quân đội Việt Nam đã khác. Quân số ít hơn nhiều, chỉ còn khoảng 450.000,
Nhưng bù lại, các quân chủng đã khoác lên mình một diện mạo mới. Không quân không còn là những chiếc MiG nhỏ bé phải đánh cận chiến, mà đã là Su-30 có thể phóng tên lửa từ xa hàng trăm km. Phòng không không còn phụ thuộc vào pháo cao xạ hay S-75, mà đã có S-300, Spider và Buk kết hợp với radar hiện đại, tạo thành lưới thép nhiều tầng nhiều lớp. Hải quân không còn chỉ có vài con tàu Coma ven bờ, mà nay đã sở hữu những hố đen đại dương Kilo 636, những khinh hạm Gepard, hộ vệ Monia, cùng trực thăng săn ngầm, đủ sức vươn ra xa bờ. Lục quân, dù giảm về số lượng, nhưng đã đưa vào biên chế T-90, xe thiết giáp mới và tên lửa đạn đạo tầm xa, đồng thời tổ chức tinh gọn, chính quy và cơ động hơn. Tuy nhiên, sức mạnh hiện tại không phải không có hạn chế. Thế hệ binh sĩ ngày nay phần lớn lớn lên trong hòa bình, ít kinh nghiệm thực chiến, khó sánh được với cha ông từng trải qua bom đạn. Các tướng lĩnh hiện tại giỏi quản lý, có tầm nhìn, nhưng hiếm ai có trải nghiệm chiến trường khốc liệt như những Võ Nguyên Giáp, Lê Trọng Tấn, Nguyễn Hữu An một thời. Đây chính là khoảng trống khó lấp đầy, bởi chiến tranh tuy rèn luyện con người, nhưng cũng là điều không ai mong muốn lặp lại. Điều đáng lưu tâm hơn, bối cảnh quốc tế hiện nay cũng nhiều thách thức. Trung Quốc ngày càng hiện đại hóa quân sự, tham vọng lớn ở Biển Đông. Nguy cơ xung đột phi truyền thống, tham nhũng và lãng phí nội bộ cũng là những giặc nội xâm mà chính lãnh đạo đã thẳng thắn chỉ ra. Trong khi đó, các đối thủ tiềm tàng đã mạnh hơn nhiều so với năm 1975. Điều đó đặt ra cho Việt Nam bài toán khó, làm thế nào để vừa giữ vững hòa bình, vừa duy trì sức mạnh răn đe. Nhưng chính từ những khó khăn đó, chúng ta thấy rõ con đường mà Việt Nam lựa chọn, độc lập, tự cường, không phụ thuộc vào bất kỳ khối quân sự nào, nhưng vẫn hiện đại hóa từng bước. Một quân đội tinh gọn nhưng mạnh mẽ, ít quân hơn nhưng có công nghệ cao, ít kinh nghiệm thực chiến hơn nhưng có chiến lược rõ ràng. Đó chính là sức mạnh của thời đại mới. Quân đội Nhân dân Việt Nam hiện nay có thể không còn biển người như năm 1975, nhưng lại là một lưỡi gươm thép sắc bén, sẵn sàng chém vào mọi kẻ thù nếu đất nước bị xâm phạm. Và đó là lý do để mỗi chúng ta có quyền tự hào. Nếu bạn muốn tiếp tục tìm hiểu sâu hơn về sức mạnh quân sự, về những bước ngoặt lịch sử, hay những bí mật chưa từng được kể, hãy đồng hành cùng chúng tôi. Đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới, bởi còn rất nhiều câu chuyện hấp dẫn đang chờ bạn phía trước.